xin chào tất cả các bạn và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Thùy Dung Shop. Và hôm nay thì mình sẽ thử làm Slammer bằng cái đất sét Daiso nhé các bạn nhé. Đó, đây là đất sét Daiso của mình nhé. Và mình từ lúc mua về là mình chưa có làm thử ấy, về chơi ấy các bạn, nên là hôm nay thì mình sẽ thử luôn. Ok, không nói nhiều nữa thì chúng ta bắt đầu thôi. Đầu tiên thì mình đã chuẩn bị một cái bay slam nhá. Đó. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái Daiso ra. Đây nha các bạn, Daiso của mình đây. Hôm nọ mình có mở ra và mình bóp thế này nên là nó bị nhăn nhăn thế này. Đó. Đây các bạn, bây giờ thì mình sẽ bẻ một cục nha. Đó. Đây. Mình chỉ lấy bằng này thôi nha. Mình sẽ trộn từ từ vào. Và nhìn thì mình thấy như kiểu là cái cục bánh ấy các bạn. Đó. Mình sẽ cuốn vào nha. Bây giờ thì mình sẽ trộn thôi. Đây là lần đầu tiên mình được chơi slam trộn với lại đất sét Daiso nha các bạn nhé. Mình thấy cái đất sét kia thì chơi cũng khá là ok. Và cái đất sét kia còn rất là rẻ nữa, nên là mình mua đất sét kia và mình sẽ không mua đất sét này. Đấy. Nhưng mà do là nhiều người nhắn tin ở trên fanpage của mình ấy bảo là hãy thử làm cái đất sét Daiso đi, rất là hay, rất là mềm luôn đó. Và mình hôm nay đã mua về thử này. Đây vẫn chưa phải là dạng bơi nha, đây là dạng kiểu là cây slam hay là cái gì đó hết các bạn, như kiểu là vẫn thiếu đất sét ấy. Đó, những cái tên slam tiếng Anh ấy thì mình không biết nói đâu các bạn. Clear này, cow này, butter các kiểu mình không biết nói các bạn. Và mình còn không biết ice slam, ice gì đó ấy. Đó, mình còn không biết là cái gì ấy. Đây các bạn, nhìn thế này thì các bạn có thấy giống như kiểu là bắp rang bơ không? Những cái trắng trắng này như kiểu là bắp ấy các bạn. Làm slammer thì chúng ta còn có một cái bay phải là siêu mềm luôn các bạn, cái bay slam ấy. Cái Daiso này thì mình không biết có phải là của hãng xịn không hay là của hàng nhái các bạn. Đó, đó các bạn xem nhé. Mình bởi vì lần đầu là chơi Daiso ấy, nên là mình cũng không biết cái nào là thật, cái nào là giả luôn các bạn. Đó, các bạn hãy xem và hãy comment bên dưới cho mình biết nhé. Các bạn xem. Mình thật sự không biết luôn cái này là xịn hay là đều nữa. Đó, có một loại thì rất là rẻ thôi, còn loại mình mua là loại đắt nhé. Có một loại 35 đó các bạn. Có một loại chỉ có 35k thôi.
này phết bơ thì kiểu nó hơi dai ấy các bạn. Ok, và bây giờ thì mình sẽ cho thêm một chút đất sét vào nữa nha các bạn nhé. Đây. Mình kiểu thấy phết bơ nó vẫn chưa được ok cho lắm. Mình không biết có phải là thiếu đất sét không hay là cái bay của mình nó như thế nào nữa các bạn. Đây nha các bạn nha, đó. Các bạn ơi, sau khi cho cái đất sét vào thêm ý, thì cái slime của mình nó rất là mềm nhé các bạn, đó. Kiểu siêu đã luôn nha. Bây giờ mình sẽ xoắn hoa cho các bạn xem. Đó, hình bông hoa kiểu rất là đẹp luôn. Slime này rất là CCD luôn ấy. Rất là kiểu holdable ấy các bạn. Đó. Đây nha, định hình thì rất là tốt luôn, không hề bị chảy xuống nha các bạn nha, đó. Mình cảm thấy Daiso này đắt nhưng mà rất là chất lượng luôn ấy. Đó. Định hình rất là tốt luôn, không hề bị chảy luôn, rất là holdable luôn. Phết thì cực kỳ đã luôn nhá. Cho nhiều đất sét vào thì phết siêu đã luôn. Đó. Đây nha, rất là đẹp luôn. Và mình chấm cho cái đất sét này là 9,5/10. Nhưng mà không biết tại sao cái slamber này của mình ấy, nó khi chơi và nó hơi bị kiểu là cái tay mình nó bị ướt ướt ấy các bạn, đó. Không biết có phải là Daiso này không hay là do là mình không biết làm nữa, đó. Ok, bây giờ thì hẹn gặp lại các bạn những video sau. Đây, khi mà các bạn không dùng hết thì các bạn hãy dính băng dính cẩn thận vào nhé, không thì cái đất sét của chúng ta nó sẽ bị cứng đấy các bạn, đó. Và khi chơi thì nó sẽ không được đã, đó. Ok, bye bye. Các bạn nhớ like, share, subscribe cho kênh Thúy Dục nhá.